Em sẽ cho mọi người coi buổi chiều. Coi cổng thiên thần. Lộn. Đây. Đó. Đó là cổng thiên thần. Cổng gì thiên thần? Nó chưa giới thiệu mọi người cái túi nha. Cái túi 69.000 thôi. Nó trang trí cho mình là 3 cái sọc. Sọc nâu, sọc đỏ, sọc xanh. 69.000 thôi, nam nữ đeo được. Ê, đeo vô thử coi, coi được không, coi đẹp không. Bận đừng ngủ vậy nè, bận đừng ngủ trời. Chuẩn bị ngủ mà. Rồi, đẹp luôn. Mấy số là bắt phát. Mai lãnh với số đi. Lãnh nhiêu tờ? Lãnh 100 tờ. 100 tờ bán hết không? Lãnh 100 tờ bán đựng tờ. Rồi, kệ đi, mai khai trương cái bị đi, 69.000. Đúng rồi. 69.000 là lãnh với số, về bán. Bán với số bằng cái bị này là sang chảnh á. Tưởng mình là... Rồi túi gì 69.000 nha mọi người. Trong cái hàng màu vàng ở đây nè, bấm vô mua thôi. Năm nữa đeo được hết trơn luôn. Đó. Tướng gì chàng hẳn vậy?